기도하겠습니다. 하나님, 참 우리가 언어가 다르고 우리 모양이 다르지만 하나님의 은혜로 이곳에 와서 với sự kêu gọi của Ngài đến với chúng con ngày hôm nay, mặc dù chúng con có khác nhau về mặt giới tính, về mặt văn hóa và khác nhau về mọi thứ, nhưng bởi sự kêu gọi của Ngài chúng con được có mặt ở tại nơi này buổi sáng ngày hôm nay. 예배를 드릴 수 있도록 Để Chúa với sự dẫn dắt của Ngài, chúng con có một cái buổi thờ phượng buổi sáng ngày hôm nay thật nóng cháy. 복을 주시니 Cảm 감사합니다. ơn Chúa vì sự ban phước của Ngài một cách đầy dày trên hội thánh của chúng con. 부족한 종이 이곳에 와서 Chúa ơi, chúng con là những người rất là thiếu sót, nhưng chúng con cũng đến trước mặt của Ngài. 하나님의 복음을 전할 수 있도록 Xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con. 큰 은혜를 베풀어 주시니 Ngài ban ơn cho chúng con có thể tiếp tục ra đi để truyền bá phúc âm của Ngài. 하나님의 크신 놀라운 은혜입니다. Để chúng con nhận biết rằng đó chính là ơn điển lớn lao của Ngài để dành cho mỗi đời sống của chúng con. 오늘 복되고 거룩한 날 Và ngày hôm nay là một ngày đầy ơn phước, một ngày thánh khiết Ngài đã ban cho chúng con. 하나님의 백성들이 Để rồi hết thảy chúng con 말씀에 순종하고 sẽ biết vâng phục lời của Ngài. 찬양하며 Và 기도하며 chúng con thờ phượng Ngài, chúng con cầu nguyện, 섬기며 chúng 봉사하며 con phục vụ. 복을 받고 돌아가게 하여 Và chúng con sẽ là những người 주시옵소서. nhận được ơn phước của Ngài trước khi chúng con ra về. 종을 마음껏 사용하여 Chúa xin Ngài sử 주시옵소서. dụng chúng con là những tôi tớ dành cho Ngài. 예수님 이름으로 Chúng con tạ ơn Chúa, chúng con nhân thì giờ nhóm cho Chúa và thành kính cầu nguyện. Trong danh Chúa Giêsu Christ. 아멘. 너무나 감사합니다. Thật ra tôi cảm thấy rất là biết ơn. 하나님께 영광의 박수 한번 Mọi người chúng ta 올려드리겠습니다. vỗ tay cho Minh Thị Đức Chúa Trời chúng ta được không ạ? 그래요? 제가 여기 와 보니까 Và khi mà tôi đã đến đây rồi, 저희 교회도 굉장히 뜨거운데 tôi cảm thấy là hội thánh của tôi thờ phượng cũng đã rất là nóng cháy rồi. 우리 목사님이 굉장히 화트 뜨거운 것 같아요. Nhưng mà tôi cảm thấy là ông bà mục sư của hội thánh này thờ phượng mà nóng cháy hơn cả chúng tôi nữa. 너무나 하나님께서 아름답게 창조하신 것 같습니다. Và tôi thấy rằng đây là những con người mà Đức Chúa Trời đã tạo dựng nên một cách rất là đẹp đẽ và tuyệt vời. 저는 나이를 듣고 깜짝 놀랐어요. Thực ra tôi đến tuổi này tôi nhìn và tôi cũng rất là ngạc nhiên. 50대 같아 보이세요. 50대. Ở đây tôi thấy là quý vị chỉ cỡ là 50 thôi, U50 thôi, không hơn. 왜냐하면 왜 나이가 어리게 보이냐면은 Tại sao lại như vậy? 성령이 충만해서 그래요. Bởi vì chúng ta được đầy dạy Đức Thánh Linh nên là nhìn rất là tươi trẻ đúng không ạ? 찬양을 할 때 살아있는 것 같잖아요. Tôi cảm thấy là cái sự thờ phượng như là một cái sức sống dành cho chúng ta. 찬송할 때 생명 걸고 찬송하는 것 같아요. Và chúng ta thờ phượng Chúa cũng bằng cả tấm lòng, bằng cả sự sống của chúng ta. 그러니까 젊어 보이는 Và 거예요. vì thế nên chúng ta được trông rất là trẻ, rất là xinh đẹp ạ. 아멘. 아멘. 영광의 박수 Một lần nữa 올려드립니다. vỗ tay cho Đức Chúa Trời của chúng ta. 오늘 말씀은 요한복음 1장 12절 말씀입니다. Và Kinh Thánh ngày hôm nay ta sẽ học chung với nhau ở trong Giăng đoạn 1 câu 12. 영접하는 자, 영접하는 자, 1장 12절 요한복음. Nhưng hễ ai nhận Ngài 그 이름을 믿는 자는 thì Ngài ban cho quyền phép 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니. trở nên con cái Đức Chúa Trời. 그래요. 오늘 이 한 절 말씀입니다. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng học chung với nhau trong câu này. 우리는 다 하나님의 자녀들입니다. Chúng ta đều biết rằng mình là con cái của Đức Chúa Trời. 하나님은 우리의 아버지가 되셨어요. Vậy thì Đức Chúa Trời chính là cha của thầy chúng ta. 우리는 하나님의 자녀들입니다. Và chúng ta được trở nên con cái của Ngài. 세계에 흩어져 있는 하나님을 믿는 백성들이 많이 있지만 Mình thấy rằng ở trên thế giới này có rất nhiều con chân của Chúa. 하나님을 의지하고 하나님을 믿는 자녀들은 하나가 된 것입니다. Nhưng mà tất cả những con người tin nhận Chúa, tiếp nhận Ngài và chúng ta được trở nên một với nhau. 그러므로 우리는 하나입니다. Vậy chúng ta ở đây cũng vậy, chúng ta trở nên một với nhau. 네, 제가 찬송하는데 참 은혜를 받았습니다. Thật ra thông qua những cái bài hát thờ phượng lúc nãy tôi cảm thấy rất là được ơn. 눈물이 났고 Tôi cũng khóc với Chúa. 가슴이 뜨거웠습니다. Tôi cảm thấy tấm lòng của tôi trở nên rất là nóng cháy. 너무 감사했습니다. Thật ra tôi cảm thấy biết ơn Chúa, tạ ơn Chúa. 찬양 속에서
하나님이 성령 하나님 우리 가운데 역사심을 깨달았습니다. Tôi nhận biết được rằng ngay cả trong những lúc mà chúng ta thờ phượng Ngài thì Đức Thánh Linh vẫn là lớn luôn hành động ở trong tấm lòng của chúng ta. 저는 주일을 외부에서 지켜본 적이 없습니다. Tôi á, thì vào ngày Chủ nhật đó tôi chưa có lần nào mà đi ra hội thánh bên ngoài cả hay là những hội thánh khác. 저는 처음으로 목회를 하면서 처음으로 주일을 오늘 베트남에서 지키는 겁니다. Và đây là lần đầu tiên trong cái quá trình mà tôi đi theo Chúa thì lần đầu tiên là tôi ra hội thánh ở ngoài một hội thánh ở tại Việt Nam nè. Một lần nữa dân vinh hiển là cho Chúa của chúng ta. 저희 교회도 남편과 제가 교회를 하나님의 은혜로 세워주셔서 지금 저희 교회도 예배를 드리고 있는 중입니다. Và tôi cũng nghĩ rằng hiện tại hội thánh của tôi ở Hàn Quốc thì chồng của tôi cũng đang hướng dẫn và họ cũng đang thờ phượng với chúng ta ở đây. 베트남과 한국은 2시간 차이 납니다. Tôi biết là Việt Nam với Hàn Quốc thì cách nhau 2 tiếng đồng hồ. 지금 11시 반이죠. 거기는 여기 9시 25분이고. Bây giờ bên mình 9:30 thì bên kia chắc là 11:30 rồi. 지금 성가대가 찬양을 하고 목사님이 지금 말씀을 하고 계시는 중입니다. Và nếu như là 11:30 thì bây giờ chắc là mục sư đang đứng ở trên bục giảng để chia sẻ lời Chúa rồi. 이곳에서 아침에 저희 남편과 통화를 했습니다. Sáng nay thì khi tôi đến đây thì tôi cũng đã nói chuyện với chồng của tôi. 이곳에서 생명 바쳐 복음을 전하고 돌아오라고. Và chồng của tôi dặn là hãy đi đến đây để gieo trồng những hạt giống phúc âm, những hạt giống của sự sống và hãy quay về Hàn Quốc một cách bình an. 그래서 제가 당신과 나는 주일을 처음으로 떨어져서 지켜본다고 그랬어요. Nên là lúc đó tôi mới nói với chồng tôi là đây cũng là lần đầu tiên mà cả hai chúng ta tách nhau ra ở mỗi hội thánh khác nhau như vậy. 그랬더니 맞다고 하시더라고요. Bắt đầu hai người cũng nói chuyện cũng rất là vui vẻ với nhau một chút. 우리는 하나님의 자녀들입니다. Và ngày hôm nay quay lại với bài học và chúng ta biết rằng mình là con cái của Chúa. 하나님의 자녀들이기 때문에 우리 아버지는 하늘에 계시는 우리 아버지이십니다. Mình biết rằng là Đức Chúa Trời là đứng ở trên ngai của Ngài là cha của chúng ta. 그 권세를 우리는 받았습니다. Và chúng ta được ban cho quyền phép. 이제 제가 한 3일 동안 여러분과 같이 함께 있다 보니까 얼굴만 봐도 다 알 것 같아요. Và tôi thấy là chúng ta đã trải qua với nhau trong 3 ngày rồi. Và tôi cứ nhìn thấy những khuôn mặt quý vị tôi cảm thấy rất là cảm động. 하나님이 우리를 택해 주셨지 우리가 하나님을 택한 게 절대 Và 아닙니다. tôi nhận biết được rằng là chính Đức Chúa Trời đã lựa chọn chúng ta chứ không phải là chúng ta chọn Ngài. 요한복음 15장 말씀에 있습니다. Và ở trong đoạn 15 cũng có ghi 너희가 나를 택한 것이 아니라 chẳng phải cái con đã chọn ta, 내가 너희를 택하여 nhưng mà 세웠다니 là ta đã chọn cái con. 우리 하나님이 나를 택해 주신 Chúng 겁니다. ta biết được rằng thông qua câu đó chúng ta biết rất rõ rồi Chúa đã lựa chọn chúng ta. 우리가 때로는 예수 믿는다고 핍박받을 때가 많죠. Có những lúc chúng ta tin Chúa chúng ta chịu rất nhiều cái sự bắt bớ. 하나님의 자녀이기 때문에 당연히 우리는 복음 전하는데 핍박을 받아야 됩니다. Bởi vì chúng ta là con cái của Chúa nên chúng ta bị bắt bớ là một điều rất là hiển nhiên. 주님께서 말씀하십니다. Chúa cũng nói với chúng 방금 ta 요한복음 15장 giống như lúc 말씀하셨습니다. nãy trong đoạn 15 tôi vừa mới đọc. 세상이 너희를 미워서 하는 게 아니고 먼저 나 예수를 미워서 그런다. Chúng Thánh ghi lại rất rõ không phải là thế gian đã ghét chúng ta nhưng mà thế gian đã ghét chính Ngài trước. 주님은 나를 위해 죽으셨습니다. Và chính Ngài cũng đã chết vì chúng ta trước. 십자가에 못 박혀서 죽으셨습니다. Ngài đã bị đóng đinh và Ngài đã chết như thế trên cây thập tự. 그분은 나의 영적인 바로 생명을 주신 나의 놀라우신 예수이십니다. Và đó chính là Chúa Giêsu là một chân lý rất là tuyệt vời, là đấng đã gánh thay tội chúng ta, là đấng ban sự sống của chúng ta. 여러분 우리도 나도 하나님 앞에 생명을 드려야 됩니다. Vậy thì cả tôi và quý vị chúng ta cũng phải dâng cả sự sống của mình cho Chúa. 이 땅은 없어집니다. Thế gian này nó sẽ mất đi. 풀은 마르고 꽃은 떨어지나니 Đến lúc mà chúng ta sẽ phải rời đi. 풀의 꽃과 같다고 했습니다. Nên mọi thứ giống như là cây cỏ trên đất này nó sẽ héo úa. 우리의 육체는 흙으로 만들어졌지만 thân thể chúng ta được tạo nên từ bụi đất. 반드시 수환이 차거나 질병이 오거나 어떤 사고가 오면 흙으로 돌아가게 돼 Vậy thì 있습니다. khi chúng ta kết thúc cái đời sống này bằng một cái bệnh tật hay là một tai nạn hay một cái sự cố nào đó thì chúng ta cũng sẽ trở về với các bụi như vậy. 우리 영혼 속에 내가 흙으로 돌아가기 전에 영혼이 나랑 똑같은 사람이 하나 영혼이 뜹니다.
Thì mình thấy rằng trước khi chúng ta qua đời, lìa đời thì chúng ta về mặt thể xác và linh hồn thì ở cùng với nhau, nhưng mà khi chúng ta đến sự chết thì linh hồn và thể xác chúng ta sẽ tách biệt. 그 영혼이 나랑 똑같은 사람 내 속에서 나오는 것을 여러분 죽기 직전에 보십니다. Và tôi nghĩ rằng trước khi chúng ta qua đời thì mình sẽ cảm nhận được cái điều này, đó là cái sự phân tách giữa thể xác và linh hồn. 그 영혼이 예수 믿으면 천국 가고 Và mình hiểu rằng khi mà mình tiếp nhận Chúa thì phần linh hồn của mình sẽ được về với Ngài nếu như chúng ta chết. 믿지 않으면 지옥으로 끌려갑니다. Và ngược lại, nếu chúng ta không tin kính, không tin nhận Chúa thì chúng ta sẽ phải đi địa ngục. 천국도 영원한 곳입니다. Vậy thì thiên đàng cũng là một nơi đời đời. 지옥도 영원한 곳입니다. Và tương tự như vậy, địa ngục cũng là một nơi đời đời. 천국에는 여러분 아픈 것이 없습니다. Ở thiên đàng thì không có sự bệnh hay là bệnh tật, 고통이 không 없습니다. có sự đau đớn, 슬픔이 không có 없습니다. sự buồn rầu, 근심 걱정이 không 없습니다. có sự bất an lo 그 lắng. 영원한 천국은 나를 기다리고 있습니다. Mình biết rằng thiên đàng đời đời đang chờ đợi chúng ta. 왜냐하면 Tại sao? 나는 하나님의 자녀이기 Tại vì 때문입니다. bởi vì chúng ta đang là con cái của Chúa. 오늘부터 여러분 자녀의 권세를 마음껏 누리시기 바랍니다. Tôi ước ao rằng ngày hôm nay chúng ta sẽ trải nghiệm được cái quyền phép đã được ban cho chúng ta, đó là quyền phép trở nên con cái của Ngài. 두려워 마시기 바랍니다. Ước ao rằng chúng ta sẽ không còn sự sợ hãi nữa. 여러분 준용도 되지 마시기 Chúng 바랍니다. ta cũng đừng có nản chí hay là nản lòng. 하나님의 자녀는 당당하게 다윗과 같이 나가야 Con 됩니다. cái của Chúa thì phải giống như David, một cách đường hoàng và một cách giản dị mà bước đi. 제가 첫 시간에 사무엘상 17장 45절을 설교했습니다. Đợt trước thì tôi đã có chia sẻ lời Chúa ở trong Sa-mu-el nhất rồi. 만군의 여호와라는 말씀으로 설교했습니다. Tôi đã ra giảng lời của Chúa là Đức Giê-hô-va vạn quân. 그 다윗의 그 놀라운 믿음을 보십시오. Chúng ta đã thấy được cái đức tin rất là lớn của David. 그 다윗이 블레셋 군대들에게 이 할례받지 못한 백성들, 하나님을 모르는 이 겨울마귀 새끼들 외칩니다 당당하게. Và David đã hô hào, đã hét lớn rằng là những con người ngoại bang kia là những con người không được nhận phép cắt bì. 우리는 할례 받았고 Và ông ý thức được rằng là dân của mình là dân đã được phép làm phép cắt bì. 지금으로 말하면 세례를 받았습니다. Và nói về mặt thuộc linh thì chúng ta cũng là những người đã nhận phép cắt bì thuộc linh. 그런 하나님의 자녀가 왜 마귀에게 져야 됩니까, 여러분? Vậy tại sao chúng ta là con cái Chúa, chúng ta lại run sợ trước ma quỷ? 우리는 예수 이름으로 승리해야 됩니다. Và ngày hôm nay chúng ta phải đắc thắng ở trong danh của Chúa Giêsu. 다윗이 이스라엘 백성들이 군대도 작았고 다윗과 1대1로 맞대결 했던 골리앗이 키가 엄청나게 컸습니다. Nếu mà xét về mặt quân sự hay quân lính á, thì dân Israel vẫn thua những dân Philippines. Mà xét về mặt ngoại hình bên ngoài thì David cũng nhỏ bé ở trước Goliath. 다윗은 키가 작았습니다. Thật ra David có một cái chiều cao rất là khiêm tốn thôi. 그런데 다윗 손에는 막대기 하나 들었습니다. Ông chỉ có một cái chày ném đá ở trên tay khi đối diện với Goliath thôi. 주머니에 동글동글하게 깎아진 물매 시냇가에 가서 돌을 5개를 골라서 주머니에 넣었습니다. Và ông đã bỏ 5 cái viên đá tròn vào trong túi của mình. 그리고 손에는 돌을 던져서 사용하는 물매가 들려 있었습니다. Và dĩ nhiên trên tay thì có một cái chành ném đá. 자, 그걸 가지고 우리가 생각했을 때 골리앗을 이길 수 있을 것 같습니까? Mình nghĩ theo như cái phương thức của con người á, thì một cái chành ném đá và 5 viên đá có thể thắng được Goliath không ạ? 자, 다윗은 천재 David là người đầu tiên rồi. 하나님을 믿었습니다. Mình thấy rằng đầu tiên ông là một cái người tin Chúa. 그분을 인정했습니다. Ông công nhận Chúa. 누구라고? 나의 아버지라고. Công nhận Chúa chính là cha của ông. 나는 그 아버지의 자녀이고 그 권세를 나는 받았습니다. Và ông cũng nhận lấy cái quyền phép được trở nên con cái của Chúa. 다윗은 이걸 인정했습니다. Và cả David ý thức được điều này và ông đã công nhận điều này. 믿음이 있었습니다. Ông là một người đã có đức tin. 나는 반드시 하나님의 자녀이고 Ông tin chắc rằng mình chắc chắn là con của Đức Chúa Trời. 내가 기도할 때 하나님이 나를 도와주신다는 것을 믿었습니다. Ông tin chắc rằng nếu như ông cầu nguyện thì Đức Chúa Trời là đấng sẽ giúp đỡ. 그래서 다윗이 45절에 17장 사무엘 17장 사무엘상 17장 45절에 말씀이 기록되어 있습니다. Về Sa-mu-el nhất đoạn 17 câu 45 cũng đã có ghi rồi. 골리앗과 블레셋 군대들에게 말씀을 던집니다. Và ông đứng ở trước mặt dân Philippines và ông dõng dạc, ông hô hào. 너는 칼과 창과 단창으로 내게 나온 거니와. David đáp cùng người Philippines rằng ngươi cầm gươm giáo lao mà đến cùng ta.
나 다윗은 만군의 여호와 Còn ta nhân danh Đức Giê-hô-va vạn binh mà đến. 너희 블레셋 군대들이 모욕하는 여호와 이름으로 Đến bằng danh của Đức Chúa Trời là danh mà dân Philippines đã sỉ vả. 나는 담대하게 나아가노라. Ông bước đến bằng cái sự dạn dĩ, tức là Đức Chúa Trời của đạo bên Israel mà các ngươi đã sỉ nhục. 우리는 마귀와 싸워 이겨야 됩니다. Chúng ta phải hiểu rằng ở trong trận chiến thuộc linh chúng ta phải là những người chiến 여러분 thắng. 믿음이 있어야 됩니다. Chúng ta phải có đức tin. 하나님의 말씀에 순종하고 그 말씀을 지킬 줄 알아야 됩니다. Chúng ta phải biết học hỏi lời Chúa, vâng phục lời Chúa. 신명기 28장 1절에서 14절 보니까 Và trong Sử Ký, 하나님의 말씀을 지키는 자가 세계 모든 민족 위에 뛰어나게 해주시고 chúng ta cầu nguyện Chúa để rồi khi chúng ta nhận biết được về tri thức về lời của Ngài, chúng ta sẽ là một dân được nổi bật. 네가 들어가도 복을 받고 나와도 복을 Chúng 받고 ta biết rằng làm sao để cho chúng ta khi đi ra đi vào chúng ta đều được phước. 네 자녀들이 천대까지 복을 받으며 Làm sao để cả hầu từ con cháu của chúng ta cũng được phước. 하나님의 말씀을 지키지 않을 때 Và khi mà chúng ta biết rằng mình không vâng phục lời của Chúa, 자녀들이 3, 4대에 멸망한다고 thì mình 했어요. thấy rằng hầu từ con cái của mình cũng sẽ bị hư hoại, sẽ bị 우리 diệt vong. 하나님의 자녀들입니다. Một lần nữa chúng ta nhắc lại, chúng ta là con cái của Chúa. 우리는 반드시 하나님을 영접했습니다. Chúng ta đều là những con người đã tiếp nhận Ngài rồi. 영접하는 자, 그 이름을 믿는 자는 Quan trọng là ai tiếp nhận Ngài và tin vào danh của Ngài. 하나님의 자녀의 권세를 Thì 주셨습니다. Ngài ban cho quyền phép trở nên con cái Đức Chúa Trời. 제가 여기 와서 뭐 영적인 말을 설교를 많이 해도 알아듣지를 못해요. Có thể rằng nếu như chúng ta chưa có nhận biết được Ngài thì cho dù tôi có nói ra những lời trên đây thì chúng ta cũng sẽ không có hiểu được. 근데 목회자들이 손을 들어보라니까 몇 명이 없더라고요. Và tôi thấy là ở trong hội thánh chúng ta cũng không có quá nhiều là mục sư hay là truyền đạo. 거의 평신도 드리고 그래도 지역에서 대표하는 분들이 이곳에 와 계시는 줄 저는 압니다. Chúng ta cũng là những người tín hữu của hội thánh và chúng ta cũng là một trong những người đại diện cho từng khu vực là những nơi mà mình đang sống. 사업을 하든 일을 하든 Cho dù chúng ta ở nhà hay chúng ta làm việc, 여러분 내 마음대로 안 될 때 có những lúc mà chúng ta thấy mọi thứ nó không theo như cái ý mà mình mong muốn. 젊은 청년들이 결혼을 앞두고 있을 때 Rồi mình thấy rằng con cái của mình, những giới trẻ nó đang đứng ở trước cái sự kết hôn. 모든 것을 하나님 앞에 기도해야 됩니다. Quan trọng là ở trong mọi cái quyết định chúng ta phải dâng trình cái lời cầu nguyện lên cho Chúa. 내 마음대로 안 될 때, Khi mà mình thấy là những lúc 내 nó không 힘으로 thuận 할 lợi, 수 없을 때 khi mà mình không làm được cái điều đó, 그분을 의지해야 thì 됩니다. mình phải biết rằng mình nên nương cậy Chúa của mình. 그분이 나의 엘로힘 하나님이십니다. Ngài Đức Chúa Trời Elohim của chúng ta. 내가 할 수 없을 때, 내가 아무리 생각해도 답이 안 나올 때, Có những lúc chúng ta cảm thấy nó không thuận lợi, có những lúc chúng ta suy nghĩ mãi nhưng mà vẫn không có câu trả lời. 그분 앞에 눈물로 기도하고 그분에게 주여 하고 부르짖을 때, Thì chúng ta hãy đến, ta kêu cầu Chúa ơi và hãy cầu xin sự giúp đỡ của Ngài. 내가 그렇게 주님을 의지하면서 다윗과 같이 기도할 때, Thì chúng ta có thể nương cậy Chúa như vậy và cũng hãy cầu nguyện giống như là David. 그분은 나의 기도를 들으시고 Và tôi thấy được rằng khi mà tôi cầu nguyện với Chúa thì Ngài đã lắng nghe lời cầu nguyện của tôi. 나를 도와주십니다. Ngài đã giúp đỡ tôi. 그게 나의 아버지시고 나의 힘이 되신 여호와, 만군의 Bởi 여호와이십니다. vì Ngài chính là Đức Giê-hô-va vạn quân, Ngài cũng chính là Đức Chúa Trời, là cha của tôi. 우리 아버지를 아버지라고 우리가 인정을 해야 됩니다. Chúng ta phải công nhận rằng Ngài là cha của chúng ta phải kêu cầu. 육신의 아버지가 내 아버지 아니라고 아버지 말 안 들으면 그 자녀를 우습게 봅니다. Mình thấy rằng là chúng ta cũng có người cha về mặt thuộc thể nữa. Mà khi mà có cha rồi thì mình phải kêu cầu cha của mình chứ không lẽ là mình không kêu. 하나님은 모든 것을 창조하셨습니다. Và mình biết rằng cha của mình là đấng vĩ đại hơn bao giờ hết, là đấng đã dựng nên cả vũ trụ này. 하나님의 형상대로 우리를 만들어 Không 주셨습니다. chỉ vậy thôi nhưng mà Ngài tạo dựng chúng ta theo ảnh tượng của Ngài. 나는 그의 자녀입니다. Và chúng ta là con cái của đấng toàn năng ấy. 하나님의 형상대로 만들어 주셔서 흙으로 만들어 주셔서 코에 후 하고 생기를 부어서 하나님의 형상대로 우리를 완성품으로 만들어 Và 주셨습니다. sau khi Ngài nắng chúng ta lên bằng bụi đất thì Ngài hà sanh khí vào lỗ mũi thì chúng ta trở nên một loài sinh linh. 우리는 그 아버지를 믿어야 됩니다. Chúng ta có một người cha như vậy thì chúng ta phải có đức tin. 그 영적으로 부자이신 하나님을 의지해야 됩니다. Chúng ta về mặt thuộc linh chúng ta phải nương cậy vào cha của mình là đấng rất giàu có. 여러분들이 기도하고도 내가 하나님께 기도하고도 내가 하려고 하니까 안 되는 것입니다.
Mình biết rằng nếu chúng ta đã nương cậy Chúa nhưng mà mình nỗ lực mình làm theo ý của mình á thì chắc chắn là sẽ không có sự đáp lời. 기도하면 그분께 맡겨드려야 됩니다. Chúng ta cầu nguyện là chúng ta phải trình dâng lên, phải giao phó cái điều đó cho Chúa. 맞는 거 아니에요? 아멘? Tôi nói đúng không ạ? 여러분들이 기도하고 다 하려니까 안 되는 거예요. Bởi vì chúng ta cầu nguyện thì có cầu nguyện nhưng mà chúng ta vẫn cố gắng nỗ lực để làm theo ý của mình, nên là những điều đó nó không được. 내가 안 될 때 주님만 의지하시기 바랍니다. Tôi mong là những lúc mà chúng ta gặp những nghịch cảnh như vậy hãy biết nương cậy Chúa. 물론 하나님께서 사람을 통해서 복을 주시고 Dĩ nhiên Chúa Trời có nhiều cách để Ngài ban phước cho chúng ta, ví dụ là thông qua một con người nào đó, 사람을 통해서 매를 치시지만 và cũng có thể là thông qua một ai đó Ngài sẽ quở trách chúng ta. 내가 복을 받으려면은 하나님 말씀대로 순종하며 지켜나가야 됩니다. Và nếu chúng ta muốn trở nên những con người được phước thì hãy học theo lời Chúa và đặc biệt là làm theo và có sự vâng phục. 그때 하나님이 도와주십니다. Và những lúc như vậy chúng ta sẽ nhìn thấy được Đức Chúa Trời là đến để sẽ lắng nghe và đã giúp đỡ chúng ta. 우리는 반드시 그 도움을 받아야 됩니다. Chúng ta nhất định phải đón nhận cái sự giúp đỡ đến từ Ngài. 왜냐하면 Tại sao ạ? 우리는 하나님의 자녀의 권세를 Bởi vì 받았기 chúng ta 때문에 đã nhận lấy quyền phép được làm con của Ngài rồi. 이 마귀를 잡아야 됩니다. Chúng ta phải bắt được ma quỷ. 그 내 속에 있어요, 마귀는. 내 생각 속에 있습니다. Ma quỷ nó ở khắp mọi nơi, ở trong lòng chúng ta, ở trong suy nghĩ của chúng ta. 여기도 성전이지만 Có thể xin lỗi nhưng mà ở đây chúng ta biết đây là đền thờ của Chúa. 이 마음의 성전을 깨끗게 해야 됩니다. Khi mà chúng ta đến với đền thờ của Chúa thì tấm lòng chúng ta phải trong sạch. 말라기 3장 13절 말씀에 Trong 보니까 Malachi đoạn 3 câu 13. 너희가 말로 나를 대적하고도 네가 어떻게 나를 대적하지 않았다고 하느냐 그 내용입니다. Đức Giê-hô-va phán các ngươi đã lấy lời ngang trái nghịch cùng ta, nhưng các ngươi nói rằng chúng tôi có nói nghịch gì cùng Ngài. 우리는 이 입술로 원망하고 불평하고 이 입술로 교회가 어떻고 목사가 어떻고 이 입술로 찬양하는 데 쓰임 받아야 되는데 마귀의 도구로 쓰임 받으면 하나님께서 멸해버린다 그랬습니다. Mình thấy Kinh Thánh nói rất rõ là chúng ta dùng môi miệng của Ngài để nói nghịch cùng Ngài, dùng môi miệng của chúng ta để thờ phượng Chúa, nhưng mà chúng ta chỉ trích ở người này như thế này, người kia như thế kia, ông bà mục sư sao lại như vậy ha? Chúng ta cứ dùng những môi miệng của mình để nói ra những lời nghịch cùng Ngài như vậy. 내가 거룩하니 너희도 거룩하라. Vì ta là thánh nên các ngươi cũng phải nên thánh. 아멘. 근데 우리는 이 마음의 성전이 깨끗해야 돼요. Và ngày hôm nay chúng ta phải làm sao để tấm lòng chúng ta được trở nên trong sạch. 저 영원한 천국에서 우리를 기다리고 있습니다. Chúng ta biết rằng thiên đàng là một nơi đời đời, là một nơi thánh khiết đang chờ đợi chúng ta. 우리 육체가 살아 있을 때 Khi mà chúng ta còn sống ở trong cái xác thịt này, 주님의 몸된 절에서 chúng ta phải trở nên một gương mẫu ở trong đền thờ của Chúa. 또록 충성해야 됩니다. Chúng ta phải trung tín cho đến chết. 베드로전서 4장 11절에 보니까 Phi-rơ nhất đoạn 4 câu 11. 주님이 공급해 주시는 힘으로 봉사하라. Hãy dùng tất cả những điều mà Chúa ban cho để chúng ta phục vụ. 하나님 말씀하시는 것 같이 말하라. Và chúng ta cũng phải chia sẻ những lời mà Chúa muốn dạy dỗ chúng ta cho người khác. 그럴 때 절대로 원망하고 불평하지 Và đặc biệt là 않습니다. chúng ta không có những lời oán trách làm bầm. 성령을 잃어버리고 봉사하고 성령을 잃어버리고 말하니까 마귀들이 입술을 통해서 내 배에서 올라와서 온갖 소리를 다 하고 봉사해도 투덜투덜 시험 듭니다. Mình thấy rằng là mình có cái sự giúp đỡ người khác, mình có cái việc nói ra lời Chúa, nhưng mà khi chúng ta không có sự đầy dạy của Đức Thánh Linh á, thì ma quỷ nó sẽ tấn công, nó khiến cho chúng ta nói ra những lời nó không thuộc về Chúa. 아멘. 성령 충만해야 됩니다. Và đặc biệt chúng ta phải được đầy dạy Đức Thánh Linh. 제가 여기 앞에 앉았어. 저 어떻게 십자가를 어디서 봤는데? 십자가? 보니까 십자가 밑에 불이 활활활활 타오르고 있어요. 그림을 봤어요. Lúc nãy khi mà tôi ngồi ở dưới tôi thờ phượng, tôi thấy là ở phía trên này. 그런데 이 교회를 통해서 우리 두 분 목사님을 통해서 불을 세 개로 던지라는 하나님의 말씀입니다. Tôi thấy cái hình ảnh thập tự giá nhưng mà có cái lửa ở phía dưới như vậy, ở trên cái biểu tượng của mình. 저기. 불을 세 개로 두 분 목사님을 통해서 얼마든지 하나님께서 엘로힘 하나님이 두 분 목사님을 통해서 세 개로 불을 던지라고 Và 말씀하셨습니다. Chúa phán trong lòng tôi là Đức Chúa Trời chắc chắn sẽ sử dụng ông bà mục sư của hội thánh là một cái ngọn lửa là nung nấu để có thể bước ra bên ngoài và truyền giáo và phúc âm hóa và đi khắp mọi nơi thế giới cho công việc Chúa nữa. 아멘. 주님께 영광의 박수 한번 올려주세요. Với vỗ tay cho Chúa của chúng ta là những người này. 저희 교회에 반드시 두 분 목사님을 제가 한다고 말씀드렸습니다. Tôi cũng đã có từng nói là tôi sẽ gọi là gửi lời mời đến ông bà mục sư để được sang hội thánh của chúng tôi.
저희 목사님과 저도 저희 교회에서 이렇게 두 분이 사역하시듯이 저희도 그렇게 사역하고 있습니다. Và cũng giống như ông bà mục sư ở đây thì cả tôi và gia đình của tôi cũng đang phục vụ Chúa như vậy. 그래서 저희 교회도 뜨겁습니다. Và thật ra hội thánh của tôi cũng rất là nóng cháy ạ. 저희 교회는 하루에 2번 예배드립니다. Hội thánh chúng tôi thì một ngày chủ nhật chúng tôi về thờ phượng 2 lần. 매일매일. Và mỗi ngày chúng tôi cũng có sự thờ phượng. 그리고 건축 중에 있습니다. Và hội thánh tôi thì cũng đang xây dựng nữa. 월드 선교 센터. Muốn làm ra một cái trung tâm cơ đốc. 세계에서 누구든지 저희 교회에 오시고 싶으면 저희는 거기서 다 먹여주고 재워주고 다 그렇게 영적으로 공급받게 해주면서 거기에서 그렇게 센터를 짓고 있습니다. Và nếu như cái lý do mà tôi xây dựng cái trung tâm đó lên đó là bởi vì tôi muốn tiếp đón các đoàn. Ví dụ như ai muốn đến với hội thánh chúng tôi thăm viếng và ban phát lời Chúa thì tôi sẵn sàng tiếp đón, sẽ có chỗ ngủ và tôi cũng sẽ lo lắng luôn cả phần ăn uống cho họ nữa. Thì đó là một cái không gian và tôi đang ao ước. 아멘. 주님께 영광의 박수 한번 Một lần 올려드립니다. nữa ta lại vỗ tay để Chúa Trời là đấng tốt lành. 우리 하나님의 주신 것을 반드시 누려야 됩니다. Và thì thông qua câu kinh thánh ngày hôm nay chúng ta nhất định phải nhận lấy cái quyền phép là 성령을 trở nên con cái. 성령을 받으면 Và nếu chúng ta đón nhận Đức Thánh Linh 하나님의 비밀을 알게 됩니다. thì chúng ta sẽ biết được những sự mầu nhiệm của Đức Chúa Trời. 성령을 받으면 Nếu chúng ta đón nhận Đức Thánh Linh 우리들의 구할 것은 충성입니다. thì chúng 충성. ta sẽ trung tín cho đến khi mà chúng ta được phục sinh ở trong Ngài. 주의 일하고 힘들다 하지 마세요. Chúng ta đừng có nói rằng Chúa ơi con vất vả quá, con mệt quá khi mà con làm công việc Chúa. 우리 부끄러워요. 그렇게 말하면. Nếu chúng ta nói như vậy chúng ta sẽ rất là hổ thẹn trước mặt của Ngài. 수고했다고도 말하면 안 됩니다. Cũng đừng nói là ông bà vất vả quá. 주님은 나를 왜 죽으셨습니다. Chúa thậm chí là Ngài còn chết vì chúng ta nữa chứ Ngài đâu có vất vả vì chúng ta. 제가 이 시간 여러분 찬송 가기 때문에 베트남어로 따라해도 돼요. 저는 한국어로 하고 찬송가 나 위하여 십자가의 중한 고통 받았어. 지금 한번 하고 다시 설교하겠습니다. Bây giờ tôi muốn dâng lên Chúa một cái bài thờ phượng. Có thể là chúng ta không biết nhưng mà nếu chúng ta biết thì chúng ta có thể hát theo bằng tiếng Việt. 같이 따라하시면 됩니다. 여러분 같이 따라하셔서 저는 한국어로 여러분 Tôi xin phép được hát bằng tiếng Hàn. Quý vị biết bài hát này thì quý vị có thể hát theo bằng tiếng Việt. 중한 고통 받으사
của Ngài. 찬송하시기 바랍니다. Ước ao là chúng ta cũng sẽ đồng giơ tay và hướng về Chúa. 나는 하나님의 종입니다. Chúng con là tôi tớ của Ngài. 그분을 찬양합니다. Con tán dương Ngài, tôn cao 모든 Ngài. 영광 받으시옵소서. Con dâng mọi phước thiện lên cho Ngài. 이 세상에 오직 꿈다 주지 않고 울어도 주님 앞에 보호받네. 많이 Chúng ta đều gọi là hợp nhất với nhau, chúng ta được trở nên một với nhau thông qua một cái bài thờ phượng Chúa. 저는 찬송하면 가슴이 뜨거워지고 눈물이 납니다. Một lần mà tôi hát thờ phượng Chúa thì tôi cảm thấy tấm lòng mình trở nên nóng cháy hơn và tôi rơi nước mắt. 그분이 나를 만나 주셨기 때문에. Bởi vì tôi đã gặp gỡ được đấng ấy. 찬송할 때 그분이 나를 만나 주셨기 때문에. Và khi tôi thờ phượng tôi thấy rằng là đấng ấy đã đến với tôi. 그분이 나를 사랑해 주셨기 때문에. Và chính đấng ấy cũng đã yêu tôi. 저는 생명 걸고 그분께 찬양합니다. Vì thế nên là tôi dùng cả đời sống của tôi chỉ để thờ phượng Ngài mà thôi. 저는 그분을 만나고 어저께도 얘기했지만 세 가지 늘 고백하고 다닙니다. Giống như ngày hôm qua tôi đã chia sẻ rồi, khi mà tôi đã gặp gỡ được Ngài rồi, tôi luôn xưng nhận với Chúa 3 điều này. 나를 만나 주신 그분께 고백합니다. Tôi xưng nhận với Chúa là đấng đã tìm đến gặp tôi. 첫째, 저의 기도 제목입니다. Đó là cái lời cầu nguyện của tôi. 주님, 저는 어디에 가든지 영혼 살리는 도구로 쓰임 받게 해주세요. Trước tiên là Chúa ơi, xin Ngài hãy sử dụng con như là một công cụ để có thể bước ra ngoài để giúp những linh hồn người mất. 둘째, Thứ hai, 주님, 제가 어디에 가든 하나님께 찬양으로 영광을 돌리는 도구로 쓰임 받게 해주세요. Chúa hãy sử dụng con, cho dù con đi bất kỳ đâu, hãy sử dụng cái lời hát con, môi miệng con để bày tỏ vinh quang của Ngài. 세 번째, Thứ ba, 제가 김지혜가 어디에 가든 하나님께 기쁨을 돌리는 도구로 쓰임 받게 xin 해주세요. hãy sử dụng con chỉ là một cái công cụ để rồi chúng con đi đến đâu chúng con sẽ bày tỏ ra cái sự ảnh hưởng, đó là sự vui mừng. 이렇게 고백하고 가는 데만 이곳에 와서도 그렇게 올 때도 그렇게 기도했습니다. Bởi vì tôi, ví dụ tôi đi đâu hoặc ngay cả khi tôi đi đến đây thì tôi cũng luôn luôn xưng nhận với Chúa những cái điều này. 그분을 온전히 의지하고 오니까 제가 여기 와서 은혜를 받고 갑니다. Tôi hoàn toàn nương cậy vào Chúa và tôi được đến đây và tôi cảm thấy thực sự rất là được ơn. 이 두 분 목사님께서 이렇게까지 영혼을 살리려고 몸부림치는데 Tôi nhìn thấy rằng cả ông bà mục sư đã dùng hết cả sức của mình để có thể mở mang nhà của Chúa và làm cái công tác để có thể tiếp tục ra đi để cứu những linh hồn người mất. 주님께서 한 영혼이 천하보다 귀하다고 Và 했습니다. Chúa bảo rằng làm cả linh hồn thì quý hơn cả thế gian. 그 영혼들을 살리기 위해서
모든 하나님 주님이 하셨던 일들을 지금 대신 제자로 하고 있습니다. Vậy thì chúng ta thấy rằng để có thể làm cái công tác bước ra ngoài để cứu rỗi những linh hồn thì chúng ta cần phải làm những điều mà Chúa đã từng làm. 여러분, 일하는 게 쉽지 주의 일은 성령이 없으면 할 수가 없습니다. Chúng ta nói rằng chúng ta nói cái chữ làm việc Chúa thì nghe có vẻ dễ, nhưng mà nếu như chúng ta không có Đức Thánh Linh thì chúng ta sẽ không đảm đương được công việc đó. 성령이 오면 얼굴이 밝아집니다. Và khi Thánh Linh thực sự đến trên một con người thì chúng ta thấy rằng gương mặt của họ hoàn toàn tươi sáng hơn. 성령이 와야 주의 복음을 전할 수 있습니다. Và Đức Thánh Linh phải đến thì chúng ta mới bước đi để truyền bá phúc âm được. 여러분들도 성령이 충만하시기 Tôi 바랍니다. ước ao rằng hết thảy chúng ta là những người ngồi đây sẽ được đầy dẫy Đức Thánh Linh. 이 베트남에서 여성 지도자들이 베트남을 복음으로 뒤엎으시기 바랍니다. Tôi tin chắc rằng những người nữ ở đây sẽ là những người đứng đầu, là những người tiên phong, là những người được ơn để bước ra ngoài để phục vụ công việc Chúa. 여러분들은 얼마든지 하실 수 있습니다. Tôi tin chắc rằng chắc chắn quý vị sẽ làm được điều này. 왜? Bởi vì 하나님의 자녀가 권세를 받았기 chúng 때문에. ta đã nhận lấy quyền phép được trở nên con cái Đức Chúa Trời. 주님의 영광을 박수 Một lần nữa vỗ tay để thử Đức Chúa Trời chúng ta. 할수 있습니다. Chúng ta phải nói rằng chúng ta có thể làm được. 성경의 여호수아 1장 6절 이하에 보니까 Ở trong Giô-se đoạn 1 câu 6, 강하고 담대하라. hãy dạn dĩ 하나님의 말씀을 hãy vững lòng 입에서 bền chí. 늘 묵상하라. Và chúng ta biết rằng là chúng ta phải làm theo mọi luật pháp. 우리 영혼이 좌로나 우로나 치우치지 Ở 말라. trong Kinh Thánh chúng ta là câu 7 ạ. Hãy vững lòng bền chí và cẩn thận làm theo hết thảy luật pháp mà Môi-se tôi tớ ta đã truyền cho các ngươi. 하나님의 말씀을 지켜라. Chớ xoay qua bên hữu hoặc bên tả. 내가 형통한 복을 ju리라. Chúng ta nếu chúng ta cẩn thận làm theo thì chúng ta sẽ được may mắn trong con đường mình. 그래서 여호수아가 31왕 7 족속을 멸했습니다. 그게 뭐냐면 마귀들이에요. 마귀 대장하고 쫄병들. 31왕 7 족속을 여호수아는 멸했습니다. Và mình biết rằng là bởi vì thế nên là Giô-se thì cũng bị loại tên ở trong các dòng tộc. 그래서 가나안 땅에 여호수아와 갈렙이 들어갈 수 Và 있었습니다. mình biết rằng là bởi cái sự vâng phục Chúa thì cả Giô-se và Ca-lép đã bước vào được trong Ca-nan là đất hứa. 제가 왔다 가지만 제가 여기에 왔다 가지만 Mà tôi thì tôi đến đây và tôi sẽ lại phải đi. 여러분들은 반드시 돌아가서 Nhưng mà chúng ta là những người đang ở đây. 하나님 말씀대로 사시기 바랍니다. Tôi ước ao rằng chúng ta sẽ sống theo lời Chúa. 그리고 찬송을 영혼이 있는 찬송, 하나님을 기쁘게 하는 찬송을 하시기 바랍니다. Tôi ước ao rằng chúng ta sẽ thờ phượng Chúa bằng những bài ca khiến cho Đức Chúa Trời Ngài đẹp lòng. 그리고 기도하시기 Và 바랍니다. tôi cũng ước ao rằng chúng ta hãy ở với Chúa trong sự cầu nguyện. 기도할 때 하나님은 해결해 주십니다. Chỉ khi chúng ta cầu nguyện thì Đức Chúa Trời mới giải quyết những điều đó cho chúng ta mà thôi. 꼭 기도할 때 여기에서 알아야 될 게 있습니다. Và khi chúng ta cầu nguyện chúng ta phải nhận biết điều này. 기도하고 하나님이 이루어질 때까지 기도하시기 바랍니다. Và nhận biết được một điều rằng là chúng ta cầu nguyện cho đến khi chúng ta nhận được sự đáp lời. 그랬을 때 주님이 맡기는 자에게 기적을 일으켜 세워주십니다. Và tin chắc là khi chúng ta đã giao phó hoàn toàn lên cho Chúa thì chắc chắn Ngài sẽ là đấng nhận lời cầu nguyện của chúng ta. 우리는 하나님의 자녀들입니다. Một lần nữa chúng ta là con cái của Ngài. 내 아버지는 하나님이십니다. Và cha của chúng ta là Đức Chúa Trời. 하나님의 자녀의 권세를 나는 받았습니다. Và chúng ta cũng đã nhận lấy quyền phép trở nên con cái của Ngài rồi. 우리가 기도하면 안 되는 일이 없습니다. Vậy thì khi chúng ta cầu nguyện chắc chắn là chúng ta sẽ nhận được một sự trả lời. 요한복음 15장 7절 말씀에 Giăng đoạn 15 câu 7. 너희가 내 안에 거하고 Nếu các ngươi ở trong ta, 내 말이 너희 안에 거하면 ta ở trong các ngươi, 너희가 ta ở 무엇이든지 trong các ngươi. 원하는 대로 구하라. Hãy cầu xin mọi điều mình muốn 그러면 이루리라. thì sẽ được điều đó. 그래요. 주님이 네가 내 안에 들어오고 내 말이 너희 안에 들어가면 네가 기도할 때 원하는 대로 이루어 주신다고 했습니다. Kinh Thánh ghi lại rất rõ ràng là nếu chúng ta cứ ở trong Chúa và lời của Chúa cũng ở trong chúng ta luôn thì chúng ta cầu xin điều gì thì sẽ được điều đó. 그래서 오늘부터 Thì từ hôm nay 이 마음의 성전, 머리의 생각, từ tấm lòng của chúng ta là đền thờ đến suy nghĩ, 입술의 그 혀에 đến môi miệng 그 말과 và lời nói. 절대로 마귀에게 사용당하지 마시기 바랍니다. Tôi cao rằng ma quỷ nó sẽ không sử dụng những cái điều này để nó lừa dối chúng ta.
입술도 하나님께 쓰임 받으시기 바랍니다. Tôi cũng cầu nguyện Chúa rằng để cả môi miệng của chúng ta cũng phải được Chúa sử dụng. 이 마음의 성전도 시기하고 질투하고 원망하고 불평하고 이런 것들 더러운 것을 다 말씀으로 밀어내야 됩니다. Và chúng ta hãy sử dụng lời Chúa để có thể làm trong sạch tấm lòng của chúng ta, sạch khỏi những sự ghen ghét, những sự đố kỵ. 그랬을 때 여러분의 영혼이 기도할 때 주님이 응답해 주십니다. Và khi mà chúng ta đã làm sạch đời sống của mình rồi thì khi chúng ta cầu nguyện với Chúa, sự đáp lời chắc chắn sẽ đến với chúng ta. 너가 이래서 내가 속상해. 너가 이렇게 하고 저렇게 하니까 내가 이렇게 됐어. 이거는 마귀한테 쏟는 것입니다. Mình cứ đổ thừa tại người kia làm vậy nên tôi mới như vậy, tại người kia như thế kia nên thái độ tôi mới như vậy thì đó chính là cái sự lừa dối đến từ ma quỷ. 나와 하나님의 관계입니다. Chúng ta quan trọng là mối liên hệ của chúng ta với Chúa mà thôi. 나만 주님 앞에 엎드려 죽어지고 겸손해지면 모든 영혼이 하나님과 나와의 관계가 회복됩니다. Thì mình thấy rằng nếu chúng ta có sự đầu phục với Chúa, chúng ta quỳ gối trước mặt Chúa, chúng ta sẵn sàng chết vì danh Chúa, thì mình thấy rằng những cái mối liên hệ xung quanh mình, Chúa là đấng sẽ phục hồi đó. 그래요. 나와 주님의 관계가 잘 회복되시기 바랍니다. Rồi thì tôi mong rằng trước tiên chúng ta phải nhận thức được rằng mối liên hệ của chúng ta với Chúa phải trở nên tốt trước, thì những mối liên hệ sau sẽ tốt. 그럴 때 여러분 영혼 속에 가난이 떠나갑니다. Và khi mà chúng ta ở trong mối liên hệ với Chúa rồi thì những sự nghèo khó cũng sẽ phải rời đi. 여러분들이 마음대로 안 됐던 못 꼈던 것이 다 풀어집니다. Và những cái nan đề mà đang cột cho chúng ta cũng sẽ được giải thoát. 여러분들이 주님과 나와의 관계가 먼저 회복되는 Thì 것입니다. quan trọng là chúng ta phải phục hồi lại được mối liên hệ của chúng ta với Chúa trước đã. 제가 길게 얘기하면은 너무 기니까 못 알아들어요. Tôi nghĩ là nếu mà tôi nói quá nhiều thì nói quá dài ở dưới đó chắc cũng nghe không hết đâu đúng không ạ? 아주 쉽게 제가 설교를 했습니다. Thì tôi cũng đã chia sẻ những lời đó rất là đơn giản và cũng đã rất cơ bản. 저도 이렇게 돌아가지만 여러분들도 저를 위해 기도하시기 바랍니다. Và tôi cũng ước ao rằng là khi mà tôi quay trở về thì quý vị cũng thêm lời cầu nguyện cho tôi. 세계를 다니면서 영혼들을 살리게 해달라고. Hãy cầu nguyện để Chúa Ngài thêm ơn nên Ngài sử dụng tôi có thể để ra đi trên khắp thế giới để cứu thêm được nhiều linh hồn về sau này. 지금 그 일을 하고 있습니다. Và dĩ nhiên thì tôi cũng đang làm về công việc đó để phục vụ Chúa. 여러분 기회가 되면은 제가 또 만날 수도 있어요. Và nếu như với sự cho phép của Chúa chúng ta có cơ hội thì chúng ta sẽ lại gặp nhau thôi. 이번에 여러분들 저를 통해서 하나님의 대언자를 통해서 은혜를 좀 받았습니까? Vậy thông qua những lời mà tôi chia sẻ thì quý vị có cảm thấy là được khích lệ không ạ? 은혜 받았으면 박수를 한번 치는 줄 Để được 알아요. khích lệ quý vị vỗ tay cho Chúa được không ạ? 참 감사해요. 저도 여기 와서 뜨거웠습니다. Tôi cũng vậy, tôi đến đây tôi cũng rất là được khích lệ và cũng cảm thấy tấm lòng mình trở nên được nung nóng hơn. 저 또한 돌아가서 여러분들을 위해서 Và dĩ 기도하겠습니다. nhiên tôi cũng vậy, khi tôi quay về tôi sẽ nhớ đến quý vị ở trong lời cầu nguyện. 제가 어제 안수 기도할 때 눈물 흘리고 또 사모했던 모든 분들이 제 머릿속에 입력이 됐습니다. Quý vị thấy ngày hôm qua khi mà tôi đặt tay cầu nguyện cho quý vị tôi cũng đã rất là hết lòng và tôi cũng phải nói là khóc rất là nhiều. Và tôi nhớ những khuôn mặt của quý vị. 저랑 사진 찍고 같이 이렇게 제가 이렇게 안아주고 했던 것도 머리에 다 기억이 돼 있습니다. Tôi nhớ lúc chụp hình thì quý vị ôm tôi thì tôi cũng nhớ rất là rõ những cái hình ảnh đấy. 특히 우리 목사님, Đặc 또 biệt là 남편 ông mục sư, 목사님 rồi ông mục sư. 정말 기억에 남습니다. Còn rất là nhiều cái hình ảnh ở trong ký ức của 너무나 tôi. 훌륭한 일을 하셔서 Tôi thấy rằng là họ đang làm những việc rất là 이 tuyệt vời cho Chúa. 영혼들을 제가 듣기에 12분 이게 무슨 12시간 8시간 이렇게 멀리서 왔다고 들었습니다. Tôi nghe là có rất nhiều vị đến từ những nơi rất là xa, ví dụ mình đi mất đến 8 tiếng, 12 tiếng mới đến được. 절대로 믿음 없이는 그렇게 올 수가 Tôi 없습니다. tin chắc rằng nếu như những người đó họ không có đức tin thì họ không thể đến được đâu ạ. 여러분들이 이 일을 다 손을 놓고 왔을 Tất 겁니다. cả chúng ta đều phải gác lại công việc cá nhân, công việc gia đình để chúng ta đến đây. 하나님이 땀땀으로 채워주실 Tôi 것입니다. tin chắc rằng sự đầy dẫy, sự thịnh vượng của Chúa sẽ đổ đầy trên hết thảy quý vị. 할렐루야, 주님께 영광이 여러분 가정을 위해서 기도하겠습니다. Và tôi cũng sẽ nhớ đến gia đình của quý vị để cầu nguyện. 여러분 이제 하나님의 자녀의 권세를 누리시기 바랍니다. Chúng ta đã nhận lấy quyền phép để trở nên con cái của Chúa hết chưa ạ? 그래요. 성경에 많은 말씀들이 있지만 제가 통역 없이 말귀를 알아들으면 제가 계속 설교를 하겠는데 길게 하면은 힘듭니다. Thật ra bây giờ nếu như mà tôi nói được tiếng của quý vị thì tôi sẽ nói tiếp rồi. Nhưng bởi vì có không dịch nên là tôi sợ là thời gian nó sẽ bị dài ra và chúng ta sẽ dễ buồn ngủ. 제가 마지막으로 우리 대한민국 아리랑 예수 아리랑 찬송 한 곡 하고
들어가겠습니다. Và thì tôi cũng sẽ kết thúc cái bài chia sẻ của tôi ở đây. Nhưng mà trước khi kết thúc thì tôi xin phép được hát một bài để dâng sự vinh hiển lên cho Chúa. Bài hát Giêsu Radika. 감사합니다. Cảm ơn tất cả quý vị. 이제 들어가시면 예수님 예수님 우리 구주 예수님 날 위해 십자가에 달려 돌아가셨네. 하나님 크신 사랑 변치 않는 그 사랑 예수님 한 분만으로 나는 만족합니다. 예수님 예수님 우리 구주 예수님 갈보리 십자가에 달려 돌아가셨네. 십자가에 크신 사랑 갈보리의 그 사랑 예수님 한 분만으로 나는 만족합니다. 예수님 예수님 우리 구주 예수님 나 위에 십자가에 달려 돌아가셨네. 할렐루야 찬양하며 영원토록 살리라. 예수님 한 분만으로 나는 만족합니다. 예수님 예수님 우리 구주 예수님 갈보리 십자가